Có những buổi chiều, giữa những gương mặt quen, ta vẫn nói cười, vẫn đúng mực, vẫn đủ vai, mà trong lòng lại trống hơn cả lúc chỉ có một mình. Có những ngày ta quen tự xoay sở, quen không nhờ ai, quen không đợi ai, đến khi chợt nhận ra đã rất lâu rồi không còn mong một tiếng gọi đến từ bên ngoài. Người đời thường nói, càng trưởng thành, càng cô độc. Như thể cô độc là cảnh giới tất yếu, là cái giá phải trả cho sự chín của một đời người. Nhưng có những loại cô độc không sinh ra từ minh triết, mà sinh ra từ mệt mỏi. Có những sự im lặng không đến từ an nhiên, mà đến từ việc đã nhiều lần đứng chờ trong vô vọng. Cô độc không phải lúc nào cũng là đích đến. Có khi chỉ là một trạm dừng mà người đi mỏi đã ở lại quá lâu và gọi nhầm là nơi đến. Không cần ai cũng không phải lúc nào là mạnh. Có khi chỉ là dấu hiệu của một tâm đã kiệt sức vì hy vọng quá nhiều lần mà không được đáp. Cổ nhân từng nhìn rất sâu vào mối liên hệ giữa người và người, giữa người và đời, giữa người và trật tự vận hành vô hình. Trong những dòng chữ để lại, không ai xem việc tách mình khỏi nhân gian là dấu hiệu của viên mãn. Có một dấu lặng được truyền lại, đạo không làm con người rời xa, chỉ làm con người đứng đúng chỗ của mình. Nhưng nếu một người ngày càng ít bị chạm tới, ngày càng ít liên hệ, ngày càng thấy ổn khi không còn ai bước vào đời sống của mình, liệu đó là đã đứng đúng hay chỉ là đã đứng lệch mà quen dần với sự lệch ấy? Có một cổ tượng người xưa dùng để tự soi. Một cây đứng quá xa rừng không còn bị gió quật, nhưng cũng không còn được nuôi từ mạch đất chung. Câu hỏi không phải là có chịu được cô độc hay không, mà là trong sự cô độc ấy, con người đang đứng thuận với trật tự sống, hay chỉ đang lặng lẽ rút lui và gọi tên sự rút lui đó bằng hai chữ trưởng thành. Cổ nhân không nhìn cô độc như một trạng thái để phân biệt trong tâm. Trong mắt người xưa, đó là một dấu hiệu của vị trí đang đứng. Không phải hỏi con người đang cảm thấy gì, mà hỏi con người đang đứng ở đâu trong dòng vận hành của đời sống. Người xưa phân rất rõ giữa một mình và bị tách khỏi mạch. Một mình là khi thân ở yên mà tâm vẫn thông. Bị tách là khi thân không bị giam, nhưng tâm đã tự đóng cửa với sự đi đến của đời. Hai trạng thái này bề ngoài rất giống, nhưng góc vận hành khác nhau hoàn toàn. Lão Tử không khuyên con người tránh xa nhân gian. Người chỉ ra một điều sâu hơn. Mọi khổ đau sinh ra không phải vì ở gần người, mà vì đứng sai vị trí trong mối quan hệ với người. Khi đứng sai, càng gần càng tổn. Khi đứng đúng ở giữa nhân gian mà vẫn không bị cuốn trôi. Nhưng người đời về sau lại hiểu ngược, không chịu chỉnh vị trí mà chọn rút lui, không điều chỉnh cách đứng mà cắt bớt liên hệ, rồi gọi đó là trưởng thành. Ở tầng sâu hơn, cô độc không sinh ra vì ít mối quan hệ, mà sinh ra vì mối quan hệ bị đặt sai trục. Khi một người đặt kỳ vọng lên người khác để lấp chỗ trống bên trong, mỗi lần thất vọng là một lần rút bớt sinh khí khỏi mạch liên hệ. Không rút ngay, rút rất chậm. Đến khi không còn sức chờ đợi, người ấy học cách không mong, và gọi đó là tự tại. Nhưng cổ nhân gọi đó là tâm đã lệch trục mà không tự biết. Không còn mong không phải vì đã đủ, mà vì đã mỏi. Không còn cần không phải vì đã viên mãn, mà vì đã nhiều lần đặt mình vào chỗ phải cần mà không được đáp. Cô độc lúc này không phải cảnh giới, mà là dấu vết của một chuỗi đứng sai kéo dài qua năm tháng. Người xưa từng cảnh báo một loại tĩnh lặng rất nguy hiểm. Tĩnh lặng không đến từ hòa hợp, mà đến từ việc đã cắt hết những dây từng khiến mình đau. Bề ngoài thì yên, nhưng bên trong mạch sống không còn lưu thông, giống như nước không chảy, không ổn, nhưng bắt đầu tủ. Triết lý gốc rễ nằm ở đây. Đạo không vận hành theo hướng tránh né. Đạo vận hành theo hướng đặt đúng, không phải bớt người, mà là bớt lệch, không phải rời xa, mà là không còn đứng sai vị trí trong liên hệ. Người đứng đúng dù một mình vẫn không cô độc. Người đứng lệch dù giữa đám đông vẫn luôn cảm thấy mình bị bỏ rơi, nhưng vì không thấy được trục vận hành này. Người đời lầm tưởng cô độc là cái giá của trưởng thành, trong khi thật ra đó có thể chỉ là hệ quả của một cách sống chưa từng được chỉnh lại từ gốc. Cổ nhân không dừng ở đây, bởi nếu chỉ thấy đến mức này, người nghe rất dễ hiểu lầm rằng phải quay lại tìm người, tìm kết nối, tìm gắn bó. Đó lại là một lệch khác.
Vấn đề chưa bao giờ là có bao nhiêu người ở quanh mình, mà là mình đang đứng ở đâu khi bước vào bất kỳ mối liên hệ nào. Nếu đứng bằng thiếu hụt, mọi liên hệ đều thành gánh nặng. Nếu đứng bằng chờ đợi, mọi im lặng đều thành tổn thương. Nếu đứng bằng né tránh, mọi khoảng cách đều được gọi nhầm là bình an. Vì vậy cổ nhân không hỏi làm sao để bớt cô độc, họ chỉ lặng lẽ hỏi con người đang đứng ở vị trí nào mà phải cần đến cô độc để tự bảo vệ mình. Và khi câu hỏi ấy được mở ra, toàn bộ điều vừa nghe bỗng trở nên chưa đủ, bởi mạch đạo đã hé, nhưng con đường trở về vẫn chưa hiện hình. Nếu dừng lại ở đây, cô độc rất dễ được hiểu nhầm thành một cảnh giới cao, trong khi có thể nó chỉ là một dấu hiệu rất tinh vi rằng con người đã đứng lệch khỏi nhịp sống từ rất lâu rồi. Người xưa kể lại một chuyện rất ngắn. Có một người học đạo, sống giữa làng, không tranh, không giành, không gây oán với ai. Ai nhìn vào cũng nói, người này đã đạt cảnh giới cao vì không còn vướng vào ai nữa. Nhưng người ấy, đêm đến, vẫn không ngủ yên. Người không đau vì thiếu người, mà đau vì mỗi khi bước vào một mối liên hệ, lòng luôn nghiêng về một phía, nghiêng về chờ được hiểu, nghiêng về mong được đáp, nghiêng về hy vọng người kia sẽ lấp chỗ trống mà chính mình chưa từng dám nhìn thẳng. Khi không được như vậy, người ấy lùi lại một bước, lùi rất khẽ, rồi lùi thêm một bước nữa, không cắt đứt, chỉ giảm dần độ mở, không oán trách, chỉ thôi mong, không rời bỏ, chỉ đứng xa hơn một chút để không còn bị tổn thương. Dần dần, mọi mối liên hệ đều trở nên an toàn, vì không còn đủ gần để chạm tới phần dễ đau nhất. Người đời nhìn vào gọi đó là điềm tĩnh, nhưng cổ nhân nhìn sâu hơn. Khi một người luôn bước vào liên hệ bằng vị trí cần được lấp đầy, thì dù gặp ai, liên hệ ấy cũng mang sẵn một gánh nặng vô hình. Không ai được mời bước vào mà không phải gánh. Không ai đủ lâu để gánh mãi một chỗ trống không phải của mình. Vì vậy, mỗi lần liên hệ dạn, người ấy không hỏi mình đã đứng ở đâu, chỉ hỏi ai đã không đáp lại mình. Và sau nhiều lần như thế, người ấy học được một điều rất nhanh. Đứng xa thì ít đau hơn, không cần ai thì không bị ai làm tổn thương. Cô độc sinh ra từ đó, không ồn ào, không đột ngột, mà như sương rơi ban đêm, lặng, đều và phủ kín lúc nào không hay. Đến khi quay lại nhìn, người ấy thấy mình đã đứng một mình từ rất lâu rồi. Cổ nhân không gọi đó là cảnh giới, họ gọi đó là hệ quả của một cách đứng sai trong liên hệ. Đứng bằng thiếu nên phải mong, mong mà không được nên phải lùi. Lùi đủ lâu thì gọi sự lùi ấy bằng hai chữ tự tại. Nhưng sự tự tại đó không làm tâm nhẹ hơn, chỉ làm tâm ít bị chạm hơn. Và khi một đời người không còn bị chạm tới nữa, họ tưởng mình đã yên, trong khi thật ra chỉ là đã rút khỏi dòng chảy từ rất lâu rồi. Lát cắt này chưa nói đến đúng hay sai, chỉ để lộ ra một điều. Có những dạng cô độc không đến từ trí tuệ, mà đến từ một chuỗi đứng sai rất quen, mà con người đã sống cùng nó quá lâu đến mức không còn nhận ra mình đang đứng lệch. Nhưng không phải mọi cô độc đều sinh ra từ thiếu. Có những người không hề bước vào liên hệ bằng thiếu hụt. Họ đủ đầy, tự chủ, không cầu nương tựa, không mong được lấp. Nhìn bề ngoài đó là những người đã qua nhiều va chạm, hiểu đời và biết giữ mình. Nhưng chính từ đó, một dạng cô độc khác lặng lẽ hình thành. Sau nhiều lần bị xâm phạm, người ấy học cách dựng ranh giới. Ban đầu ranh giới để giữ phẩm giá, sau đó ranh giới để tránh phiền nhiễu. Rồi dần dần, ranh giới trở thành một lớp vỏ kín, ngăn mọi thứ đi vào, kể cả những điều không mang ý đồ làm tổn thương. Người ấy không khép cửa vì sợ, mà vì tin rằng ở xa thì gió, ở gần thì rối. Cổ nhân từng nhắc, ranh giới sinh ra để giữ vị trí, không phải để thay thế vị trí. Khi ranh giới được dựng lên mà không còn trục đứng đúng bên trong, ranh giới sẽ trở thành một hình thức né tránh rất lịch sự. Không ai bị đẩy ra, nhưng cũng không ai được bước vào. Người ấy vẫn hiện diện, vẫn giao tiếp, vẫn đúng mực trong từng lời, nhưng mọi liên hệ đều dừng ở bề mặt, không vì thiếu chiều sâu, mà vì đã tự đặt một khoảng cách không cần thiết giữa mình và đời sống. Khoảng cách ấy được gọi nhầm là tỉnh táo. Theo cổ nhân, đứng đúng vị trí không cần dựng tường cao. Người đứng đúng không sợ bị xâm phạm vì không còn chỗ nào để bị kéo lệch. Người phải dựng ranh giới dày thường là người chưa thật sự đứng yên trong trục của mình.
Vì vậy, cô độc ở lát cắt này không đến từ tổn thương cũ, mà đến từ một cách bảo vệ đã đi quá xa khỏi nhu cầu thật của đời sống. Không đau, không thiếu, nhưng cũng không thông. Và trong sự ổn ấy, con người dần quen với việc đứng một mình phía sau những ranh giới do chính mình dựng nên. Rất hợp lý, rất trưởng thành, nhưng lặng lẽ rời xa nhịp sống chung từ lúc nào không hay. Có những người không hề mệt, không thiếu, không bị tổn thương. Họ chủ động chọn ở một mình, không vì không ai hiểu, mà vì tin rằng hiểu là không cần nữa, không vì không hòa hợp, mà vì cho rằng đứng cao thì phải tách khỏi đám đông. Người ấy bắt đầu gọi cô độc bằng những tên rất đẹp: tự do, độc lập, tỉnh thức, vượt lên trên những ràng buộc thường tình. Mỗi lần xa thêm một bước khỏi nhân gian, lòng lại nhẹ hơn một chút, không phải vì đạo, mà vì không còn phải điều chỉnh mình trước sự sống động khó lường của đời. Cổ nhân từng rất dè dặt với loại cao này, bởi có một dạng cao không phải vì đứng đúng, mà vì đã rời khỏi chỗ cần đứng. Đứng cao quá, không còn nghe được nhịp thở của người khác. Đứng cao quá, không còn phải chịu những va chạm, làm lộ ra phần chưa ngay trong chính mình. Khi cô độc được gọi là cảnh giới, nó trở thành một chiếc áo rất tinh vi. Mặc vào, mọi lệch đều trông có lý. Không còn ai để phản chiếu, không còn ai để làm lộ những góc chưa được mài. Và vì thế tâm tưởng mình đã an, trong khi chỉ là đã không còn bị thử thách. Người xưa từng cảnh tỉnh, cảnh giới thật không tách người khỏi đời. Cảnh giới thật khiến người ở giữa đời mà không bị đời kéo lệch. Nếu phải rời đi mới giữ được yên, thì sự yên đó chưa từng đứng đúng trục. Ở lát cắt này, cô độc không còn gây đau. Nó gây tự mãn, và tự mãn là hình thức khép kín, khó nhận ra nhất. Không ai bị loại trừ, nhưng cũng không còn ai đủ gần để làm lộ ra những chỗ vẫn còn cần được thấy. Người ấy tin mình đã vượt qua nhân gian, nhưng cổ nhân nhìn thấy điều khác, không phải vượt, mà là bỏ qua. Bỏ qua những nơi đạo vẫn đang vận hành, rất thô, rất sống, rất đời, nơi chỉ cần đứng lệch một chút là lập tức bị phản chiếu. Vì vậy, cô độc ở lát cắt này nguy hiểm không vì lạnh, mà vì ấm. Ấm đến mức con người không còn muốn quay lại để bị soi. Và khi một đời người không còn nơi để soi mình nữa, họ gọi sự rời xa đó bằng một cái tên rất đẹp: cảnh giới. Trong khi có thể đó chỉ là một cách đứng sai đã được nâng lên thành lý tưởng. Cổ nhân không khuyên con người đi tìm thêm ai, cũng không bảo phải quay về với đám đông, phải mở cửa, phải kết nối trở lại. Họ chỉ lặng lẽ đặt lại một điều rất nhỏ. Khi bước vào đời sống, con người đang đứng ở đâu? Có những buổi sáng vẫn pha trà như mọi ngày, có những buổi chiều vẫn đi qua những con đường quen. Không ai thay đổi, không mối quan hệ nào được thêm vào. Chỉ có một điều khác đi rất nhẹ. Khi gặp người, không còn đứng bằng thiếu. Không chờ được hiểu, không chờ được bù, không đặt lên người đối diện một chỗ trống âm thầm mà chính mình chưa từng chịu nhìn. Cổ nhân gọi đó là đứng bằng đủ. Đủ không phải vì có nhiều, mà vì không còn đặt nhầm vị trí. Khi đứng bằng đủ, mỗi liên hệ tự nhiên nhẹ đi. Không ai phải gánh ai, không ai cần rút lui để tự bảo toàn. Có những lúc vẫn cần ở một mình, nhưng đó không còn là cô độc, chỉ là đời sống đang tự co lại để thở. Ở đó tâm không khép, chỉ lặng, không rời mạch, chỉ chậm. Cũng có những lúc ở giữa người khác vẫn giữ được sự yên của mình, không vì dựng ranh giới dày, mà vì không còn chỗ nào để bị kéo lệch. Người đứng đúng không cần tránh, người đứng đúng không cần cao, chỉ cần đứng trọn trong khoảnh khắc đang sống. Minh triết không hiện ra trong những quyết định lớn, nó lộ diện ở những điều rất nhỏ. Khi nghe một lời không vừa ý, tâm không lùi lại. Khi thấy một khoảng cách, không vội gọi tên bằng tự do hay cô độc. Khi ở một mình, không dùng im lặng để che mỏi. Lúc đó không còn ai đang áp dụng đạo, chỉ còn đời sống tự điều chỉnh. Khi vị trí đã đúng hơn một chút, không sáng bừng, không đốn ngộ, chỉ là một sự nhẹ rất thật len vào những chỗ đã từng căng rất lâu. Và trong sự nhẹ ấy, cô độc không cần bị xóa bỏ. Nó tự tan khi không còn lý do để tồn tại. Không vì thêm người, mà vì con người đã thôi đứng lệch trong chính đời sống của mình. Phần còn lại, cổ nhân không nói tiếp.
Bởi khi đã đứng thuận hơn, đời sống tự biết phải đi thế nào. Con người chỉ cần chậm lại một chút để không vô tình bước lùi thêm lần nữa vào chỗ đã khiến mình xa đời sống từ rất lâu rồi. Khi mọi sự đã lắng, cổ nhân không hỏi con người có cô độc hay không. Họ chỉ lặng lẽ nhìn. Trong từng khoảnh khắc đang sống, con người đang đứng ở đâu? Có những người ở một mình mà rất gần đời. Có những người giữa rất đông mà đã rời xa từ lâu. Khoảng cách không nằm ở số người quanh mình, mà nằm ở vị trí đang đứng khi bước vào đời sống. Nếu cô độc là minh triết, nó không lạnh. Nếu cô độc là cảnh giới, nó không khép. Và nếu một sự yên chỉ tồn tại khi không còn ai đủ gần để làm lộ ra những chỗ chưa ngay, thì sự yên ấy có thể đang xin được soi lại. Cổ nhân chưa từng để lại một con đường trốn đời. Họ chỉ để lại những dấu đứng. Đứng sao cho không phải rút lui để giữ mình. Đứng sao cho không cần dựng cao để cảm thấy an. Đứng sao cho ở giữa đời mà không bị đời đưa lệch khỏi mình. Người xưa có một câu rất lặng: đại thành nhược khuyết, đại xảo nhược chuyết, đại biện nhược nột. Người đi đến chỗ chín không cần phô sâu. Người đứng đúng vị trí không cần chứng minh mình khác biệt. Không rút khỏi thế gian, chỉ có thể ở giữa chợ mà tâm không ổn. Và nếu nghe đến đây không cần mang theo điều gì, chỉ cần đi chậm lại một nhịp, để khi bước vào đời sống, biết mình đang đứng ở đâu. Nếu còn muốn đi sâu hơn, không phải để biết thêm, mà để lắng hơn, để nhìn rõ hơn những thuật thầm lặng đã nâng đỡ đời người từ ngàn năm trước. Hãy tiếp tục ngồi lại cùng dòng chảy này trong những phần tiếp theo của Ngẫm Thuật Cổ Nhân, không để tìm lời giải, chỉ để ngẫm đến cùng. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.